Quy tắc đầu tiên, không được trễ giờ. Lên xe nào. Cho bác sĩ tiếp theo. Đi nào. Getting enough sleep can help the puppy grow faster. Wow, the puppy is growing up. Cũng không khó. Measure the puppy to see how tall it is. Chỗ thôi. The puppy is hungry and wants to eat something delicious. Chào Roma. Ồ, con tặng không được mẹ lên xe. Lên xe nào. Apple, Giờ là đón học sinh cuối cùng. tomato, Xin chào, lên xe thôi. Tất cả học sinh đã lên xe rồi. Đến trường thôi. I need your help. Please buy some meat for me. Cùng chơi nha. Ai đang làm thế? How many pieces of meat are needed here? Biệt tài xế nhé. Remember to pay after buying things. Roma, phải đến Thank you for your help. Wow, you've won so many coins. Brenda's coming. Can you pick him up at the pier and take him to the hotel for me? Còn nhiều phút rác trên xe bus. Let's check out who wears this pair of pants. Thương tôi. Roma, bạn có quên gì không đấy? You are here to pick me up. Take Emmy's friend to the hotel. Quên học dụng của mình trên xe nhé. Các bạn nhỏ, chúc một ngày tốt lành. The road is blocked. Get the correct answer to get through. Xin Choose the chào right các color bạn. to fill in the blank. Giờ chúng ta sẽ học về quả học.